Chào các bạn đến với series gấp là chi tiết. Sau đây em sẽ dẫn các bạn chơi bài cát bụi với điệu slow rock. Và trong series này mình sẽ có hai phần. Thứ nhất là phần ghép lời và thứ hai là mình sẽ chơi bài ở những cái cách đánh khác để các bạn tham khảo, và khi quen các bạn có thể phối hợp lại với nhau để bài hát nó phong phú hơn. Mình sẽ nhắc lại cái đánh điệu slow rock, đánh móc chúng ta đánh là bát 3 2 1 2 3, bát 3 2 1 2 3, nhấn mạnh dây bát và dây số 1. Đánh quạt chúng ta sẽ quạt 6 nhịp xuống 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Ok, hợp âm sử dụng trong bài chúng ta có hợp âm la thứ, rê thứ, mi bảy, la trưởng và rê trưởng. Cách bấm hợp âm các bạn có thể xem tọa độ ở trên hình. Và nếu các bạn thấy clip của mình hay, hãy cho mình một like và subscribe để xem các clip hướng dẫn mới nhất của mình nhé. Giờ mình sẽ ghép chậm từng đoạn để các bạn tham khảo. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng trời. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Thôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Đó, đến đoạn điệp khúc thì các bạn sẽ chuyển sang đánh quạt. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vui. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Đó, hết điệp khúc chúng ta sẽ lại hát lại y như đoạn đầu tiên, lại đánh móc. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu xây mòn thành đá cuội. Xin úp mặt người hùng, từng ngày qua mọi ngóng tin. Vui cùng rừng nào lá xác xưa cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Đó, ở đây mình không dùng capo nên hát nó hơi thấp. Các bạn có thể kéo capo lên để hát cho phù hợp với giọng của mình. Bây giờ đến phần một điệu ứng dụng nữa. Nên nó vẫn là điệu slow rock thôi, và nó là cái cách biến thể khi quạt để đoạn điệp khúc các bạn muốn có thể nó dồn dập hơn. Mình sẽ đánh như thế này, xuống xuống. Mình sẽ đọc lại nhé: 1 2 lên 3 lên 4 5 6, 1 2 lên 3 lên 4 5 6, xuống xuống lên xuống lên xuống xuống xuống. Đó, sẽ dày nhịp hơn. Các bạn có thể xem cách đánh cụ thể và những phần mô tả chi tiết, có để link các cái bài hướng dẫn điệu cơ bản để áp dụng này. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vui. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm một ngày. Và sẽ thấy cái điệp khúc của chúng ta sẽ được dồn dập hơn. Và điệu slow rock là một điệu khá là dễ tập khi chúng ta mới chơi, cái nhịp hát tương đối chậm.
Và hy vọng các bạn có thể chơi được bài hát sau khi xem xong clip. Xin chào các bạn những bài diễn tiếp theo.